sửa xe hộ phải không? Vâng. Xe này hỏng lâu chưa? Hỏng lâu rồi. Hỏng lâu rồi à? Vâng. Nhá. Xe này để lâu lắm rồi đấy nhỉ? Lâu lắm rồi đấy nhỉ? Lâu lắm rồi. Hai cái bánh này là cũng xuống hơi hết rồi à? Vâng, thấy rồi. Này chắc không xuống hơi chắc không. Giờ để tí nó con sửa lại xem thế nào nhé. Đây, Chìa khóa xe đấy à? Vâng. Vâng vâng. Thế ông đi làm gì cứ đi làm đi. Để con phát sửa tí nó xong con gọi nhé.
เ
ông sửa xong hết rồi. Máy móc này cháu sửa xong hết rồi đây này. Đi được rồi. Cái này xe này chắc ông đi đến đâu phải không? Vâng, không đi đến đâu. Thế ông đi đến ông bán lại cho con nhé. Vâng. Xe này ông bán bao nhiêu tiền được? Bán 8 triệu. 8 triệu ấy. Thế con bảo ông 8 triệu mà con sẽ có đủ tiền không?